Xin chào tất cả các anh em nhé, chào tất cả mọi người. Hôm nay lại có cái cửa trượt treo nhá. Trượt treo mà loại này nó lại khác mấy cái loại trước. Khác là nó bản to hơn. Trước tiên tôi giới thiệu cái mặt cắt nhé. Mặt cắt của những lần trước làm là cái bản đố trơn của hệ Sinh Pha 93 thì nó chỉ được 6 phân mốt thôi nhá. Và cái này nó dày 2 ly này. Thế còn cái bản đợt này làm cũng là của hệ 93 nhưng mà bản 8 phân rưỡi. Đấy. Đây nhá, bản 8 phân rưỡi hoặc 8 phân 6 gì đấy, người ta gọi là 8 phân rưỡi đi cho nó chẵn. Đấy nhá, bản 8 phân rưỡi. Rồi cái này nó dày là theo đúng tiêu chuẩn trên catalog của nó là 1 ly 6. 1 ly 6. Đấy. Thì cái bề này thì nó cũng giống như là cái bề này thôi, nó cùng kích thước, nó chỉ khác mỗi bản to hơn thôi. Và cửa là bây giờ là không phải là cửa 2 cánh hoặc 4 cánh mà nó chỉ là cửa 1 cánh thôi nhá, 1 cánh mà làm treo. Đấy. Thì bây giờ tôi bắt đầu để quay lại cho anh em tham khảo. Thì đây anh em đã cắt hết rồi. Cái này dùng cắt chéo, mà bây giờ đi kiếm cái ke mà luồn vào đây cho nó vừa. Nếu mà càng vừa thì nó càng khỏe, càng tốt. Bây giờ anh em phải đi tìm cái ke như thế. Đấy. Anh em nhìn thấy ánh vàng vàng không? Bên này thì cũng thế này. Sinh Pha Quảng Đông đấy, bản to nhé. Còn đây là cái bánh xe treo của nó này. Đợt này mua cái hiệu Hammers này. Cái bánh xe treo này nó rất là khỏe, toàn bằng inox hết. Đấy. Và đây nó có bi treo nha. Thì kết cấu của nó giống như những lần trước thôi, nhưng mà có điều là nó làm bằng inox 304. Đấy. Và cái bản này nó sẽ dài hơn nhé. Tôi đo em tổng nó dài bao nhiêu. 15 phân. Đấy. Cái đợt này nó dài hơn. Thì cái loại này nó rất là đắt nhá. Đắt tiền lắm đấy. Còn đây là cái bánh xe dẫn hướng này. Mình có thể là để trong điều chỉnh trong cái gầm này. Đấy. Điều chỉnh trong gầm này và nó cọ sang, mà mình có thể chỉnh để cho nó hết cái độ dơ luôn. Thì nó ăn ở bên trong này nhé. Đây là tôi đi mua cái ke của Sinh Pha nhưng mà hệ xếp trượt. Nó cũng gần vừa cái này. Nhưng mà cái bản rộng của nó đang rộng hơn. Đấy. Bây giờ chúng ta phải cắt để lùa cho nó nhỏ, mà lùa đây cắt là hơi khó cắt đấy. Bây giờ nhưng mà cũng phải cắt để luồn vào trong và chúng ta bắt ke. Cái ke này nó ngắn này cho nên là rất là khó, nhưng mà mình vẫn cứ đưa lên máy to mình cắt được. Mình cắt chỉ lấy 2/8 thôi nhá, là nó vừa với cái thanh nhôm. Đấy. Thì để cắt được nó thì mình cũng phải nghĩ cách là chế ra như thế này. Đấy, gác mấy cái ke đấy để cho nó kẹp trên cùng một đường thẳng, và các cơ cấu kẹp của nó rất là chắc nhá. Đấy. Thì tuy nó là ngắn và khó cắt, nhưng mà anh em vẫn có thể cắt được. Đấy. Nhiều người đúng là nhìn ra bảo là cắt máy tay hoặc là các thứ là đều khó hết, nhưng mà đưa lên cái máy này nó kẹp là rất là chắc. Thì mình lấy dấu 2/8 nhá, và mình ngắm thẳng với cái lưỡi ở bên trong á. Đấy. Khi mà lưỡi nó ăn ra là đúng chính xác là được. Nói chung là cũng ca này cũng khó đấy. Đấy, hy vọng là sẽ cắt ngon. Bây giờ anh em thử luôn. Bây giờ tôi kẹp cho anh em xem nhá. Đấy, nó tương đối là chắc rồi. Rồi, cắt thử xem nào. Con lành chưa? Nhưng mà hơi bị lệch, cái đầu này hơi to này, đang phải chỉnh lại tí.
Một đầu to, một đầu bé. Ok chưa? Đấy, anh em nhìn nó kẹp rất chắc nha. Đồ đó. Giờ cắt nhá. Đấy, thế là vừa rồi. Rất là ngọt, rất là dễ dàng. Đấy, sau khi từ cái ke này là cái ke của xếp trượt đây này, nó to như này mà mình vẫn cắt được nhỏ như này. 2/8 nhá. Đấy. 2/8 cắt được 4 cái. Đấy, cái lõi trong nó cơ bản là được cái ke nó rất là dày, 3,5 ly 4 ly gì đấy, và nó dài nữa, cho nên là mình bắt cái cơ cấu và treo của nó rất là tốt. Đấy, cái này thì trước khi mình bắt thì mình luồn cho nó sâu vào trong một tí, mình đẩy ra. Luồn nó vào trước, bắt đầu mình bắt vít vào ke nha. Tí mình dùng cái vít gen thưa dài sâu xuống, ăn đến tận cái ke thì là khỏe lắm. Đấy, có 2 ke phục vụ nhỏ nhỏ nữa cho nó khỏi chống quênh mình. Cái này nó rất là dày nha, nhôm dày và ke dày, thế cho nên là chúng ta sẽ phải mồi khoan vít trước. Chiều kia vừa không? Chiều này vừa không? Ít thôi để nó giữ. Đây là mình đang dán để cho cái ke nó dày lên cho nó vừa với cái hộp này, thì bắt vít nó dễ thôi nhá. Mình làm cái động tác này là để bắt vít cho nó dễ thôi. Lấy cái miếng nhựa mà kê đi lắp đặt kê kính ấy. Đấy. Cái miếng đấy hơi to rồi. Liệu có vừa không? Đấy, cho nó khỏi bị khi mình bắt ke nó dễ. Đấy, bỏ hẳn ra không nữa cộm. Không có vừa không? Dày bằng cái kem không muốn rồi. Được không? Đấy, vừa khít. Đây là mình kê thêm khoảng 5 ly nhá. Mục đích là chỉ để cho bắn vít cho nó dễ thôi. Mình khoan mồi bắt vít cho dễ. Còn sau này nó cũng nằm im trong đấy nữa. Cái này ke như thế này là rất là khỏe rồi. Dài được đường dài của nó cả chục phân. Như thế này là gọi là nhà sáng chế được rồi đấy. Tại vì cái này là nó cửa trượt treo một cánh là phải chế. Hôm trước có bạn cũng comment bảo là đưa luôn cái này vào hèm, thì hôm nay tôi đưa thử là vừa luôn nhá. Đấy, vừa luôn thì là tuyệt vời. Đấy, mình cứ mồi trước nha. Mình cho cái vít inox mà chuyên làm cho xích pha, cái mũ nó hơi nhỏ nhỏ. Đấy. Cái này buộc phải khoan mồi đấy nhá. Khi khoan mồi xong rồi bắt vít nó rất dễ. Chắc lắm rồi. Đấy, mà mình làm này thì ghép góc nó mới chít được nhé. Nếu mình không khoan mồi ghép góc là nó chống vít cái là nó cựa là nó lại há góc ngay. Đây nó bằng inox hết nhé, nó có cả lông đen kênh đàng hoàng này. Cho nó chống bị thôi cái con vít này nha. Đấy, anh em lắp cái vít gen thưa này,
thép đấy lắm, cứng lắm, gọi là vít 3D. Đấy, nó xuyên vào được cái lớp ke ở bên trong rất là dày cho nên là thoải mái khỏe nhé. Đấy, bây giờ lắp sẵn vào thôi thì đến lúc đến công trường nó sẽ rất là nhanh. Cái này là bánh xe kép nhé. Đây, bên xem. Cái cửa này nó rất là to nặng cho nên mình mua cái loại này là nó rất là cứng nhá. Và nó là bánh xe kép đấy. Đấy, anh em hình dung giống như hai bánh xe xếp vào nhau. Đấy, có hai cái con vít để giữ cho nên nó rất là khỏe nhé. Này, tại vì cửa này nó rộng hơn 1 mét và cao là 2,4 m, kính thì 8 ly. Lát nữa làm cho nó cái ray với cái hộp để gia cường cho cái ray treo nha. Đấy, bây giờ mình mua hẳn cái cây bo góc hệ 55 này, mình cắt bằng cái ray treo nha, để mình lai nó lên, bắt nó lên trên tường, lên trên phía trên nóc, và để lai nó ra để giữ cái ray treo này cho hộp này cho nó khỏe. Cây ray này là mình cho dài bằng ô cửa luôn, mặc dù là nó dài hơn đấy nhưng mà làm thế cho nó đẹp. Cắt gần 3,4 m cây ray này với cây bo góc này, nó dày khoảng 2,5 ly. Cái cửa này là 1 mét cái thông thủy ấy. Nhưng mà thực tế tôi cắt cái ray này vẫn là 3,4 m nha, để cho nó dài suốt ở trên cái thanh ngang ở trên ấy, nhìn cho nó đẹp một tí. Đấy, nó sau này nó sẽ nằm như này. Đấy, và mình khoan các lỗ vít ở cách nhau 20 phân để cho nó khỏe, bắt vào cái thanh nhôm này. Mình lợi dụng cái bo góc này nó đắt tiền tí nhưng mà nó có cái chỗ cua này nó rất là đẹp nhé. Đấy, bây giờ thì có một điều nữa là phải đi sơn cái này, để sơn cái ray treo này nhá. Cái này nó rất là dày này, dày được 2 ly cho nên là thoải mái khỏe. Bây giờ tiến hành sơn thôi. Mới có cái lọ sơn là sơn này là sơn xịt và sơn thép mạ kẽm, sơn nhôm sinh pha, và màu của nó là màu nâu cà phê giống như là của sinh pha luôn, cho nên là nó sẽ rất là đẹp. Thì mình sơn trước đi, sau đó là đến công trường có thể nó xước sát gì đấy mình sẽ dặm vào sau này để cho nó có thể là nó bám không chắc bằng những cái sơn tĩnh điện kia đâu, nhưng mà thì mình sẽ mang cái hộp này đi để mình dặm thêm vào nha. Thế bây giờ sơn trước đi.
Cái màu nhôm sinh pha của nó đang như thế này. Đấy. Anh em thử ướm vào đây xem là nhìn nó có khác không nha. Nói chung là nó giống như là 99%, 99,9% nhá. Đấy thì mình chỉ cần sơn phủ cái bề mặt bên này thôi, nó hở ra thôi. Còn cái chỗ lưng này nó che, nó còn nối vào cái thanh bo kia rồi. Thế còn mặt bên này nó áp vào cái vách rồi. Tôi sẽ lắp vào cho anh em xem. Đấy. Như này mà nếu mà mang công trường nó bị xước thì mình mang thêm cả cái bình xịt đi, mình xịt thì nó không sao cả. Nó vẫn đẹp như bình thường. Đấy. Đây là cái sơn là trên chất liệu kẽm, mạ kẽm với lại nhôm nhá, cho nên là nó bám rất là chắc. Đấy, bây giờ mình sơn rất là đẹp rồi đấy, khô rồi. Và mình liên kết vào cái thanh bo góc này nhé. Cái này dày quá cho nên là mồi trước để lúc mà bắt vít nó dễ. Đấy, giờ chúng ta khoan một số cái lỗ vít để mình bắt lên cái xà ở bên trên nhá. Sau đó cái này nó cũng che hết mà. Cho nó rộng thoải mái để cái mũ vít 10 lở 10 là nó chui qua đấy rồi. Bây giờ chúng ta bắt cái con này vào đây. Lỗ mồi sẵn rồi. Có sẵn em này nha. Để cách so với cái kia khoảng độ 5 ly. Rồi, bắt một tạm 1-2 con giữ thôi, còn lên trên đấy là sẽ bắt sau, đúng không? Mình bóc tem ra nữa mà. Không, con ở đầu đi. Còn một điều nữa là cái như này, cái này là thanh cái bắt tay nắm này, tay nắm và thanh chuyển động. Và cái chỗ đón miệng của nó là sẽ dùng cái cây ốp đối đầu của cái cửa lùa 4 cánh nha. Cây này cây ốp đối đầu này. Đấy, và mình sẽ bắt thẳng vào tường luôn. Và mình bắt vấu vào cái cây này thì cái thanh chuyển động nó sẽ chạy ở trong này. Đấy. Và ở đây là tay nắm của nó. Thì nó sẽ vấu nó sẽ nằm ở đúng giữa cái khe này nhá. Khi nào mà tôi lắp thì anh em sẽ để ý thì sẽ thấy thôi. Nói chung là cửa này là cũng làm tương đối lâu. Đấy, vậy là tôi đã hoàn thành nhá. Bây giờ chỉ có việc đi lắp, bây giờ mới chỉ việc cho kính vào và đi lắp nữa thôi. Anh em hình dung cái cơ cấu treo của cái cửa chưa? Đấy, mình ra cường theo kiểu này nó hơi tốn nhôm một tí nhưng mà nó đẹp. Đấy. Anh em nào mà xem mà chưa đăng ký kênh thì đăng ký kênh nha. Và nhớ bấm chuông để theo dõi video mới. Xin chào tất cả các anh em và tất cả mọi người nha. Hẹn gặp lại video sau. Đấy, anh em lắp cái vít gen thư này,
thép đấy nó cứng lắm, gọi là vít 3D. Đấy, nó xuyên vào được cái lớp ke ở bên trong rất là dày cho nên là thoải mái khỏe. Đấy, bây giờ lắp sẵn vào thôi thì đến lúc đến công trường nó sẽ rất là nhanh.